Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Vào giữa đêm, bên dưới tòa nhà liên tục vang lên tiếng đập đập. Những người gây ồn không thể ngủ được. Tôi bực bội và rối rắm, đang định ra ngoài mắng người. Điện thoại đột nhiên nhận được tin nhắn riêng từ quản lý ký túc xá. Đừng ra ngoài, tiếng động dưới nhà là anh ấy đang làm việc trong dịch vụ ăn uống. Kỳ nghỉ lễ, hầu hết các bạn học sinh đều về nhà. Tôi cũng chỉ còn lại một mình trong ký túc xá. Hơn nữa, quản lý ký túc xá vẫn là người ấy. Điều này thực sự làm tôi sợ hãi. Tôi định trả lời tin nhắn nhưng lại nhận được thêm tin nhắn riêng từ phòng 108 dưới nhà. Đừng trả lời quản lý ký túc xá, hắn ta thực sự đang dụ lừa. Cho hắn ấy biết bạn đang ở trong ký túc xá thì bạn đã chết chắc rồi. Hai tin nhắn này khiến tôi hoàn toàn bối rối. Nhưng theo lý thuyết này, tôi không chỉ không nên trả lời quản lý ký túc xá, tôi còn không nên trả lời phòng 108. Bởi vì, hắn ta làm sao biết quản lý ký túc xá đã gửi tin nhắn riêng cho tôi, vẫn biết đến từ ngữ dụ lừa. Nhưng dường như hắn cũng đã tính đến điều này. Vì vậy lại gửi cho tôi vài tin nhắn giải thích. Tôi cũng nhận được tin nhắn từ hắn. Tôi chắc chắn, người sử dụng tài khoản quản lý ký túc xá chắc chắn không phải hắn. Nhớ rằng chúng ta có nhóm ký túc xá. Bạn nhìn vào nhóm là biết rồi. Khi có ai đó nghi ngờ hắn không chỉ không giải thích, mà ngay lập tức giải tán nhóm. Nhưng rõ ràng, hắn không thực sự là quản lý ký túc xá. Có thể hắn chưa bao giờ quản lý nhóm. Bởi vì hắn thậm chí không biết, dù giải tán nhóm, chúng ta vẫn có thể xem lại lịch sử trò chuyện trước đó. Bạn đi xem rồi sẽ hiểu. Tôi vội vàng mở nhóm ký túc xá để xem. Và mới hiểu, hóa ra không chỉ tôi nghe thấy tiếng đập đập. Hai bạn học sinh ở phòng 105 đã bị tiếng động đánh thức sớm. Đầu tiên trong nhóm họ đã hỏi, cái quái gì, ngoài kia ai lại ồn ào thế? Chính là quản lý ký túc xá, bạn cũng không can thiệp à? Sau đó hai người kia còn tắt quản lý ký túc xá, rồi chỉ sau vài giây nữa, các bạn học sinh của phòng 205 cũng nói vẫn còn ồn ào. Chưa giải quyết được sao? Tiếp theo là các bạn học sinh của phòng 304 cũng đã tắt quản lý ký túc xá. Chuyện gì vậy? Đã 10 phút mà còn ồn ào. Tổng cộng có hơn 10 người tham gia. Nhưng điều làm tôi rùng mình, sau khi họ hỏi han xong, tất cả đều không có lời giải thích tiếp theo, thậm chí không có câu hỏi tiếp theo. Vì vậy họ đã lộ lao bản thân. Vậy họ đã chốt chưa? Nhưng tiếng đập đập ấy, có lẽ thật sự là dụ lừa. Con quản lý ký túc xá là những kẻ hái. Đây không phải là giả đoán, đây là có căn cứ. Bởi vì tin nhắn cuối cùng trong nhóm là sự nghi ngờ của phòng 108. Tại sao các bạn khi nói xong một câu, vừa nói xong lại không còn nói gì nữa, rồi nhóm lại bị giải tán? Rõ ràng là quản lý ký túc xá đang lo lắng. Anh ấy rất có thể không phải là quản lý ký túc xá của chúng ta. Vì vậy phòng 108 nói đúng rồi, là kẻ giết người đã giết quản lý ký túc xá, đang sử dụng điện thoại của hắn. Nhưng tôi cũng không thể trả lời tin nhắn cho phòng 108, bởi vì anh ấy cũng đã bị lộ rồi. Anh ấy đã nói chuyện trong nhóm. Theo lý thuyết, anh ấy cũng nên đã bị sát hại rồi phải không? Tôi thoát khỏi phần mềm nhắn tin, không quan tâm tới chuyện gì, trực tiếp gọi 110 báo cảnh sát. Robot đã ghi lại nghi ngờ của tôi. Nó sẽ sớm liên lạc với cảnh sát vùng và đến hiện trường. Không quá 10 phút thì có thể đến nơi. Tôi mới hơi thở phào nhẹ nhõm. Sau khi cúp máy, tôi phát hiện phòng 108 lại gửi cho tôi tin nhắn. Khi nhóm bị giải tán, tôi đã chuyển đến ký túc xá của bạn bè. Vì vậy tôi không chốt. Tôi biết bạn vẫn sẽ nghi ngờ tôi. Nhưng bạn muốn biết tại sao tôi không nghi ngờ bạn chứ? Hiểu vậy thì, điều này đã giải thích tại sao anh ấy không chốt. Và những câu hỏi của anh ấy cũng chính là điều tôi không hiểu. Tại sao anh ấy có thể đánh giá tôi không phải là kẻ giết người? Không chỉ có kẻ giết người thì mới biết ai là kẻ giết người. Có một người điên cuồng đã vào tòa nhà ký túc xá. Tôi vẫn không trả lời tin nhắn của phòng 108. Bởi vì tôi đã gọi báo cảnh sát, im lặng là cách đối phó tốt nhất. Nhưng anh ấy lại tiếp tục gửi tin nhắn cho tôi nói rằng, bởi vì bạn đã từng nói trong nhóm rằng điện thoại của bạn chỉ có mật khẩu, không có cảm biến vân tay và nhận diện khuôn mặt. Do đó, kẻ giết người dù tấn công bạn, vẫn không thể mở khóa điện thoại của bạn. Vì vậy, nếu bạn vẫn còn sống, hãy trả lời tôi còn có những chuyện quan trọng hơn để nói với bạn. Vậy là vậy. Điện thoại của tôi thực sự luôn chỉ có thể mở khóa bằng mật khẩu. Không có những thứ hoa mỹ khác. Vì vậy, phòng 108 là đáng tin.
Tôi vội vàng trả lời anh ấy rằng tôi vẫn còn sống. Đêm nay chuyện gì đã xảy ra? Tại sao người điên cảm động có thể vào tòa nhà ký túc xá? Nhưng điều khiến tôi lạnh lùng lại là phòng 108 chỉ trả lời tôi 3 từ bạn chơi đó. Tôi thở một hơi lạnh. Tôi thực sự bị lừa. Tôi đã cố gắng không trả lời tin nhắn của quản lý ký túc xá. Không ngờ tôi vẫn bị kẹt trong tay phòng 108. Đây mới là thực sự dụ lừa. Nhưng tôi không hoảng sợ. Bởi vì tôi không thực sự ở trong ký túc xá của mình. Tôi là của phòng 303. Nhưng vì một số lý do, kỳ nghỉ lễ cuối năm này, tôi ở phòng 304 đối diện, tạm ngủ trên giường của cô bạn tốt. Đây cũng là lý do tôi trả lời tin nhắn phòng 108. Lúc này, tôi đã xuống khỏi giường, lặng lẽ trốn ở cửa, nhìn trộm vào phòng ký túc xá đối diện. Như dự đoán, rất nhanh thì có một người đàn ông toàn bộ cơ thể đen kịt, chạy thẳng đến phòng 303. Anh ấy gõ mở khóa cửa một cách nhanh nhẹn, cầm một cây rìu rồi lao vào trong. Tôi chỉ cảm thấy lưng mình lạnh lẽo. Chưa đến 10 giây, người đàn ông này đã tức giận thất thẹn khi mang cây rìu chạy ra ngoài. Đêm quá tối, hành lang không có đèn. Tôi hoàn toàn không thể xác định liệu anh ấy có phải quản lý ký túc xá không, nhưng tôi có thể nhận ra anh ấy dường như đang tiến tới. Đúng rồi, vì anh ấy là kẻ điên, gặp người cũng điên. Vậy thì anh ấy cũng sẽ đi săn lùng ký túc xá một cách điên cuồng. Tôi hơi hoảng hốt. Trong lúc nguy cấp, tôi đột nhiên nghĩ đến điện thoại của phòng 108 đang nằm trong tay kẻ buôn người này. Vì vậy ngay lập tức tôi gửi cho anh ấy một tin nhắn gây hiểu lầm. Anh ấy chắc đã ngạc nhiên rồi, tôi đã trốn ra ngoài rồi. Tạm biệt. Tôi đã nghĩ rằng người đàn ông mặc đồ đen trước mắt tôi khi thấy tin nhắn sẽ lao xuống kiểm tra cửa ký túc xá. Nhưng không ngờ là tôi lại nhận được một chuỗi trả lời từ phòng 108. Bạn đã trốn ra ngoài như thế nào? Tôi vừa mới bị cửa ký túc xá tầng 1 ngăn chặn. Anh ấy bị khóa hoàn toàn. Không ngờ bạn vẫn sống. Tôi ngẩng đầu lên. Người đàn ông mặc đồ đen vẫn đang cầm cây rìu, hoàn toàn không lấy điện thoại ra. Điều này xảy ra sao? Không ngờ 108 không phải là kẻ giết người. Tôi nhanh chóng suy nghĩ. Kết hợp với hai tin nhắn vừa mới 108 gửi cho tôi nhanh chóng hiểu ra 108 hoàn toàn không phải là kẻ giết người. Anh ấy chỉ dẫn tôi đến kẻ giết người, dụ anh ấy lên để đuổi tôi, rồi anh ấy chạy đi trốn qua một cầu thang khác. Nhưng thật tiếc là cửa ký túc xá đã bị đóng hoàn toàn. Hiểu rõ điều này, sau đó thì dễ dàng giải quyết, bởi vì tôi biết 108 có thể giao tiếp với kẻ giết người trước mắt tôi. Tôi ngay lập tức trả lời tin nhắn cho anh ấy, bởi vì anh ấy tin vào những gì bạn nói. Bây giờ hãy nói với anh ấy rằng tôi đang ở trên mái nhà, rồi tôi sẽ nói với bạn cách trốn ra ngoài. Sau khi tin nhắn chỉ vừa gửi đi không lâu, người đàn ông mặc đồ đen bên ngoài cửa, anh ấy cuối cùng cũng lấy điện thoại ra xem. Tôi nín thở, hy vọng rằng 108 đã có tác dụng. May mắn thay, anh ấy thực sự cầm cây rìu quay lưng và đi. Tôi hít một hơi dài, cảm thấy lưng mình đã lạnh thoáng. Và tin nhắn của 108 lại hiện lên trong điện thoại tôi, nói nhanh đi. Bạn đã trốn ra ngoài như thế nào? Tôi rất bối rối và hỏi lại hắn tại sao lại trốn ra ngoài. Không phải đợi cảnh sát sao? Hắn mới nhận ra, chết tiệt. Bạn cũng làm hỏng tôi. Mẹ kiếp, bạn cũng đã chuyển sang ký túc xá khác rồi phải không? Tôi không trả lời hắn. Thay vào đó, tôi hỏi lại tại sao chuyện gì đã xảy ra ở đây. Tại sao bạn có thể giao tiếp với kẻ giết người? Nhưng tôi vẫn chưa nhận được trả lời từ phòng 108. Thay vào đó tôi nhận được thêm một tin nhắn riêng từ quản lý ký túc xá hỏi lại. Tôi cần biết số phòng ký túc xá cần ưu tiên cứu hộ. Nhận được thì vui lòng trả lời. Câu này càng chứng tỏ anh ấy không phải là quản lý ký túc xá nữa. Bởi vì anh ấy có danh sách những người được đăng ký, những người ở lại ký túc xá trong kỳ nghỉ. Kẻ giết người không tìm thấy những thông tin này. Vì vậy hắn cần phải gây rối để lộ mình. Chắc chắn đây là cảnh sát đã bị kẻ giết người bày trò. Dù sao tôi cũng không ở phòng 303, vậy nên tôi lại lo lắng lại thực hiện. Tôi trả lời hắn một tin nhắn gây nhầm lẫn rằng tôi không ở trường. Chuyện gì đã xảy ra vậy? Nhưng không ngờ là quản lý ký túc xá lại phát điên tức giận. Bạn đã đăng ký ở lại ký túc xá rồi phải không? Bạn không biết bây giờ nguy hiểm đến mức nào sao? Tôi ngạc nhiên khi quản lý ký túc xá lại thực sự là quản lý ký túc xá. Có một kẻ điên cuồng đã xông vào tòa nhà ký túc xá. Trong lúc hoảng loạn, phòng 108 đã gửi cho tôi vài tin nhắn. Tôi không biết chuyện gì đã xảy ra, nhưng tôi đã gọi báo cảnh sát từ lâu rồi. Chưa đến nửa giờ mà vẫn chưa có ai đến. Vì vậy tôi lại muốn trốn ra ngoài. Ngoài ra tôi có một nhóm nhỏ riêng tư. Trong đó là những người đã chuyển sang ký túc xá khác và sống sót.
Điện thoại của chúng tôi đã được cài đặt, chỉ có thể mở khóa bằng mật khẩu, đảm bảo không bị tấn công lấy cắp. Nhưng vấn đề là, trong đó chắc chắn có kẻ giết người đang âm thầm ở trong nhóm. Đây chính là lý do tại sao tôi có thể giao tiếp với kẻ giết người, và lý do hắn tin vào tôi nữa. Vậy bạn có muốn vào nhóm không? Tôi bị lừa mất rồi, gọi báo cảnh sát lại không hiệu quả. Tôi nhìn vào thời gian trên điện thoại. Đã 10 phút kể từ khi tôi gọi báo cảnh sát, nhưng vẫn chưa có cảnh sát tuần tra liên lạc với tôi. Về điểm này, phòng 108 cũng không nói dối. Vì vậy, tôi cũng ngay lập tức đồng ý. Tất nhiên là phải vào rồi. Nhanh kéo tôi vào nhóm. Dù có thể có kẻ giết người bên trong, nhưng ngược lại, tôi cũng có thể tiết lộ thông tin giả cho kẻ giết người để làm hắn bị lừa. Như vậy có thể tìm được lối thoát. Chỉ là, các người khác bên trong có thể đều giống như phòng 108. Có thể để tự mình không ngần ngại hy sinh người khác. Vì vậy, những âm mưu trong đêm nay mới chỉ bắt đầu. Nhớ ra, còn quản lý ký túc xá nữa. Cái quái này lại chuyện gì thế? Tôi đã trả lời tin nhắn cho quản lý ký túc xá. Kẻ giết người, anh ấy thực sự là ai? Tại sao cảnh sát vẫn chưa đến? Quản lý ký túc xá trả lời tôi, nhưng làm cho chuyện thêm phần phức tạp. Anh ấy, không, thực ra lại là anh ấy. Tôi đang ở tầng 1. Tôi nhìn thấy rõ ràng rồi đấy. Âm thanh ồn ào mà các bạn nghe thấy, tiếng đập đập đó. Đó không phải là tiếng ồn ào bình thường, đó là một người đàn ông mặc đồ đen đang đập đầu mình, như là đánh một quả bóng rổ trên đất. Các cảnh sát khác đừng hỏi. Không thể giải thích được nữa. Bạn chỉ cần cho tôi biết bạn đang ở đâu là được rồi. Khi cứu hộ đến, tôi sẽ đến đón bạn ngay lập tức. Miêu tả này thì hơi đáng sợ rồi. Nhưng tôi không tin vào những lời nói dối của hắn, và cũng không dám thực sự cho hắn vị trí của mình. Dù hắn là quản lý ký túc xá thực thụ, nhưng chắc chắn hắn vẫn có cái gì đó gian trá. Vì vậy, tạm thời tôi chưa trả lời tin nhắn của hắn. Rất nhanh, tôi cũng bị phòng 108 kéo vào một nhóm. Ngoài tôi và anh ấy, còn có các bạn học sinh được ghi chú là phòng 312,505 và 406. Điều đó có nghĩa là, trong 3 người họ, có một người là kẻ giết người. Và tôi chưa kịp chào hỏi trong nhóm, phòng 108 đã trực tiếp gửi vài tin nhắn là hắn rồi. Tôi và anh ấy có thể giao tiếp, đối phương không phải là kẻ giết người, vì hắn cũng thế. Vì vậy, tôi mới có thể dễ dàng xuống tầng 1, nhìn thấy cánh cửa bị khóa. Sau khi nói xong, hắn còn ném ra một bức ảnh, chính là cánh cửa tầng 1 bị xích chặt một cách nghiêm ngặt. Sau đó, hắn bắt đầu đề xuất ý kiến của kẻ điên. Chúng tôi mạo hiểm tính mạng để làm rõ hai điều. Đầu tiên là trốn chạy là vô ích. Thứ hai là, trong số 5 người chúng tôi, có một người là kẻ giết người. Vì vậy, tôi đề xuất chúng tôi nên xác định một điểm hẹn. 4-1 là cơ hội duy nhất. Thật là một kẻ lừa đảo lớn. Nếu không gần như bị hắn rớt chớt, tôi thực sự có thể tin. Vì vậy, câu đầu tiên tôi nói trong nhóm là tôi đồng ý không cần phân biệt ai là kẻ giết người. Chỉ cần lật hắn là được. Vì dù sao cũng không thể trốn thoát. Phòng 108 lại gửi tin nhắn riêng cho tôi hỏi đang làm gì. Bạn đã từ chối rồi. Tôi đã nghĩ rằng bạn sẽ từ chối. Tôi cười mà không sai. Tôi đã phát hiện ra lý do tại sao hắn làm như vậy. Phòng 108 thật sự rất danh mãnh. Mưu đồ này không thực sự là để triệu tập mọi người. Ngốc nghếch thì cũng không đồng ý. Hắn cũng không làm vậy. Tôi đã nhìn thấy bằng mắt mình kẻ giết người cầm cây rìu lớn. Phòng 108 chắc chắn cũng đã thấy. Đừng nói 4-1. Không có kẻ giết người nào có thể thắng với 10 người. Anh ấy chắc chắn có kế hoạch riêng. Tôi trả lời tin nhắn riêng cho phòng 108 nói rằng tôi biết hắn muốn làm gì. Hắn sẽ chắc chắn phản bác đề xuất của họ. Do đó, hắn muốn ép tôi tham gia để tôi mạo hiểm tính mạng. Bạn muốn tôi thâm nhập vào nhóm để lấy đủ thông tin. Và tốt nhất là phát hiện ra kẻ giết người là ai. Nhưng bạn đừng nghĩ vậy. Đây chính là lý do tại sao phòng 108 không bao giờ bàn bạc với tôi. Bởi vì hắn muốn chém trước, báo sau. Nhưng tôi sẽ không theo ý hắn. Đây cũng là lý do tại sao phòng 108 không bao giờ bàn bạc với tôi. Hắn muốn hành động trước khi báo cáo. Nhưng tôi sẽ không để hắn thành công. Như dự đoán, trong nhóm, các phản ứng của 3 người còn lại đều như dự đoán. Họ đều không khác gì phòng 108. 312, tôi nghĩ vẫn nên quay lại với cách truyền thống. 505, đúng vậy, đối mặt với một con quái vật điên loạn thế này, làm sao chúng ta có thể đánh lại? 406, tôi nghĩ tốt nhất là chờ cảnh sát đến thôi. Tôi gửi tin nhắn riêng cho 108.
Hiện tại, tôi nghĩ ba người họ đã tạo một nhóm riêng để đối phó với chúng ta rồi. Bởi vì họ chắc chắn đang nghi ngờ một trong hai chúng ta là hung thủ, hoặc cả hai chúng ta đều là hung thủ. Vì vậy, đừng giả trớt nữa. Nếu không biết họ đang bàn bạc gì sau lưng, bạn sẽ không làm được gì đâu. 108 cuối cùng cũng nhắn lại. Tốt lắm, bạn thật không đơn giản. Vậy cục diện hiện tại, bạn định làm gì? Tôi nói ra yêu cầu của mình, tôi sẽ chỉ đạo. Bạn phối hợp theo tôi, hiểu không? Hắn tỏ vẻ không phục. Chỉ nhắn một dấu hỏi. Tôi gửi đi chỉ thị đầu tiên. Bạn hãy nói trong nhóm rằng bạn biết ai là hung thủ. Nhanh lên! Vì sao? 108 nhắn riêng hỏi lại. Tôi không khách sáo mà tiếp tục ra lệnh, đừng hỏi tại sao. Làm theo tôi, nhanh lên! Hắn không còn cách nào khác, buộc phải nhắn trong nhóm. Tôi đưa ra đề xuất này vì tôi đã biết ai là hung thủ. Quả nhiên, ba người kia lập tức nhảy 312, vào. Nếu bạn đã biết ai, vậy tại sao còn muốn chúng tôi tập hợp lại? Bạn có ý đồ gì? 406, tôi nghĩ bạn chỉ muốn hại chết chúng tôi. 505, nếu biết thì nói đi. Đừng giả vờ nữa. Tới lượt tôi nói trong nhóm. Hắn không nói dối lần này. Chúng tôi thực sự biết hung thủ là ai, nhưng không phải là người trong nhóm. Rồi tôi tiếp tục hỏi, chẳng lẽ các cậu không nhắn riêng với quản lý ký túc xá à? Nghe câu này, họ đều im lặng. Tôi càng nghi ngờ rằng nếu họ thực sự biết điều gì đó, họ sẽ không muốn nói ra. Tôi ngày càng nghiêng về giả thuyết, họ đang bàn bạc trong nhóm nhỏ 3 người. Còn phòng 108 cũng nhanh chóng nhắn tin riêng cho tôi, hỏi tại sao phải đề cập đến quản lý ký túc xá. Bạn không biết chúng tôi đã xác định hắn đã bị ám sát từ lâu rồi sao? Tôi chắc chắn biết đấy. Có thể phòng 108 đã quên mất. Ban đầu hắn nhắn tin riêng cho tôi là muốn nhanh chóng thông báo cho tôi việc tài khoản quản lý ký túc xá không phải do chính hắn sử dụng. Nhưng sau đó tôi đã xác nhận lại, quản lý ký túc xá thực sự vẫn là hắn. Tôi cho rằng điều này rất quan trọng. Vì vậy, tôi cũng hỏi lại phòng 108. Bạn vì lý do gì cảm thấy quản lý ký túc xá đã bị ám sát? Phòng 108 cũng trả lời rằng vì hắn luôn muốn biết vị trí thực sự của tôi. Để có được câu trả lời mà hắn muốn, tôi cũng đã đề xuất quan điểm của mình đúng đắn. Chính vì điều này, hắn giống như kẻ giết người thật sự. Nhưng nếu hắn thật sự không phải là kẻ giết người thì sao? Nếu hắn ban đầu thực sự không đưa danh sách cho kẻ giết người, nhưng hắn lại có mục đích khác. Phòng 108 cuối cùng cũng nhận ra điều này. Tôi hiểu rồi. Vậy là vậy. Tôi biết phòng 108 cuối cùng cũng đã nghĩ ra được. Điều này có nghĩa là hắn thật sự đã tham gia vào trò chơi. Hắn sẽ giúp tôi. Cuối cùng, nhóm lại có động thái. Phòng 505 nói trong nhóm rằng có tin nhắn riêng, nhưng hắn luôn không hảo tâm. Vì vậy chúng tôi hoàn toàn không quan tâm đến hắn. Sự không hảo tâm ở đây chắc chắn là quản lý ký túc xá cũng đang không ngừng muốn biết vị trí của chúng tôi. Phòng 406 cũng bổ sung rằng quản lý ký túc xá không thể là kẻ giết người. Nếu không, hắn hoàn toàn không cần tạo ra tiếng ồn để thu hút chúng tôi lộ mình. Vì vậy, hắn chắc chắn đã bị đánh bại từ đầu. Có thể xác định, họ đang bàn bạc trong nhóm nhỏ 3 người, đã đưa ra một sự đồng thuận như vậy. Điều này là đủ rồi. Tôi lập tức nói dài dòng trong nhóm rằng nhưng các bạn đã nghĩ chưa? Phòng quản lý bảo vệ ký túc xá ở cạnh cửa tầng 1. Và bức ảnh mà phòng 108 gửi ra rất rõ ràng, cánh cửa lớn không bị phá hoại. Điều này cho thấy khả năng cao là cửa do quản lý ký túc xá mở. Điều này cũng chứng tỏ quản lý ký túc xá ít nhất cũng là đồng phạm. Điều này phù hợp với luận lý của các bạn phải không? Đúng không? Vậy tại sao hắn không phản bội chúng tôi ngay lập tức, mà thay vào đó để kẻ giết người tự tìm cách tìm chúng tôi? Tôi đoán là vì kẻ giết người đã phản bội hắn. Có thể họ ban đầu chỉ bàn bạc để làm một số việc xấu như trộm cắp tài chính, nhưng không ngờ hắn lại trực tiếp đánh người ngay từ đầu. Điều này cũng giải thích tại sao cảnh sát chậm trễ. Bởi vì đồn công an trong trường chúng tôi có mối quan hệ tốt với nhân viên quản lý trường. Khi có chuyện gì xảy ra, họ chắc chắn sẽ gọi điện cho quản lý miễn là quản lý ký túc xá phủ nhận. Khả năng cao họ sẽ nghĩ rằng sinh viên đang chơi đùa. Bởi vì chúng tôi cũng không phải lần đầu có báo cáo sai lệch. Cảnh sát đều đã nghe qua nhiều trường hợp như vậy, nên cảnh sát không đến vì quản lý ký túc xá ngăn cản hắn cũng là đồng phạm. Phòng 406 lại chen vào hỏi rằng chỉ là giả định của bạn thôi. Bạn có bằng chứng gì không? Tôi cũng ngay lập tức đưa ra bằng chứng. Các bạn hãy xem lại bản ghi cuộc trò chuyện riêng với quản lý ký túc xá. Hắn có nhấn mạnh rằng sẽ có người đến cứu hộ. Điều này cho thấy hắn cũng biết mình đã bị lừa. Hắn đang tìm cách tìm kiếm sự cứu hộ khác.
Vì vậy, ý tôi là để sống sót chắc chắn phải bắt đầu từ việc xử lý quản lý ký Phòng túc xá. 108 cũng kịp thời bổ sung rằng đúng rồi. Tìm vị trí của quản lý ký túc xá có thể quan trọng hơn việc tìm ra ai Phòng là kẻ giết người giữa 505 chúng cũng tôi. nói rằng Điều đó có nghĩa là chúng tôi vẫn phải bắt đầu từ quản lý ký túc xá. Phòng 108 cũng kịp thời bổ sung một câu đúng rồi. Tìm vị trí của quản lý ký túc xá có thể quan trọng hơn việc tìm ra ai là kẻ giết người đang âm thầm ở trong chúng tôi. Rất quan trọng hơn. Phòng 505 cũng hỏi rằng, nghĩa là chúng tôi vẫn phải tập hợp sao? Câu này chắc chắn là để thử thách. Tuy nhiên, câu trả lời của tôi là phải tập hợp. Nhưng phải làm rõ vị trí của quản lý ký túc xá trước khi tập hợp. Nếu đêm nay cứu hộ không đến. Rồi cuối cùng, người duy nhất sống sót chắc chắn là hắn. Nhóm lại một lần nữa chìm vào im lặng. Chỉ có phòng 108 mới nhẹ nhàng bổ sung một câu đúng rồi. Đây là kết luận tôi và hắn đã trao đổi bằng máu. Đây mới là lý do tại sao tôi nói phải tập hợp. Tôi lại ngay lập tức nhắn tin riêng cho phòng 108. Bạn đừng có nghĩ rằng thật sự bạn tin điều đó nhé.